trong truyện Kiều ấy nó có một cái hiện tượng như thế này, tức là do cái sự tranh chấp con người về số phận, cho nên cái thời gian của trong truyện Kiều ấy nó con người luôn luôn đặt trước cái chuyện tranh chấp, cho nên luôn luôn là cảm thấy vội vàng, không có ai được thong thả, cho nên là nó thành ra một cái lớp thời gian là tôi gọi là một cái loại thời gian nó có tính chất là gấp khúc, tức là nó cứ cái này nó dồn đuổi cái kia đây thời gian, cho nên nó tạo ra một lớp từ, là trong đó thì là có từ thoát. Từ thoát nó thể hiện cái thần tình của cái bước ngoặt. Từ thoát nó thể hiện cái tính chất bước ngoặt của cái đời sống, cái bước ngoặt của cảm xúc, tức là tôi đang đi thế này tự nhiên tôi lại phải ngoặt lại cái kia đây, giống như nửa chừng xuân là cái cành rất đẹp, để thoát gãy cành thiên hương, tức là bẻ gãy cành người ta đang mơn mởn thế bẻ gãy mất, thế thoát. Thế thì có những cái câu tôi nói là có những câu tức là nó hai chữ thoát liền. Ví dụ như là một cái người mà kể lại cái số phận của Kiều là thoát mua về thoát bán đi, tức là mới mua về chưa kịp gì cả là bán liền, thế là cái số phận nó ra. Hay là ví dụ như là khi Kim Trọng mà nghe người ta kể lại thì hỏi thăm rồi nghe người ta kể lại số phận của Kiều thì là thoát nghe, chàng thoát dũng rời xiết báo, tức là vừa nghe xong rồi chưa thấy là vừa nghe thấy cô Kiều thì mừng, nhưng mà thấy cô lại bán đi rồi lại rụng rời, cho nên là nó cái chữ thoát ấy, nó thể hiện cái trạng thái bước ngoặt của đời sống cũng như của cảm xúc của người, tức là cho nên ta có thể hình dung là trong truyện Kiều ấy, cái cuộc đời nó vận hành như là cơn lốc này, cơn lốc cơn xoáy đấy, thì từ ấy nó có cái nghĩa như thế đấy. Khi mình đọc vào truyện Kiều rồi đó thì mình nhập thân vào cái nhân vật và mình thấy là mình là gần như đồng nhất với cái nhân vật, đồng nhất với những cái ước mơ, rồi hạnh phúc, những cái táo bạo, rồi là thất vọng, rồi tuyệt vọng đấy, mình đã đồng nhất với cái nhân vật như thế đấy. Tôi từ rất sớm tôi đã yêu truyện Kiều ấy và yêu cái nhân vật ấy đấy. Tất nhiên là truyện Kiều, nhân vật truyện Kiều không phải là nhân vật toàn bích, thế nhưng mà phải nói thế này, thì tức là cô Kiều á là cũng nó rất đời, nó ham sống, cho nên nó không thể, cô Kiều không thể đi tu được. Nhiều người cứ nhầm lẫn chỗ đấy, cô Kiều không thể đi tu được này, mà cô là yêu sự sống, muốn sống thật nhiều, thật là mạnh mẽ, thật dồi dào. Cô Kiều là tiêu biểu cho sự sống, khát vọng sự sống đấy. Cô Kiều nó là một cái con người như thế, nhưng mà do đó đồng thời cô là một cái người thế tục. Thế tục nghĩa là dân lại, tức là gì? Cô cũng thích tình yêu, cô cũng tham lam, cô cũng thích có nhiều tiền, cô cũng thích có quyền lực đấy, là cái thế cô thích nhiều cái, mà chính vì những cái chỗ đó mà cô lại cũng là trở nên nạn nhân nữa. Trước kia đấy, thời phong kiến ấy, thời trước văn học trước ấy, thường xây dựng nhân vật thành một người lý tưởng, đẹp thuần túy, cái gì cũng đẹp, nhưng mà Kiều không phải thế. Kiều có tất cả cái phẩm chất đẹp, nhưng có tất cả các cái phẩm chất xấu.